Cùng học từ vựng về mụn, thâm, tàn nhang cùng Rita English nhé. Acne, da mụn. I have suffered from acne. Da tôi bị mụn á. Pimple, nốt mụn. I've got some pimples on my cheeks. Tôi có mấy nốt mụn ở trên má. Blackhead, mụn đầu đen. Oily skin is usually prone to blackheads. Da dầu á, thường gây ra mụn đầu đen. Dark spots, vết thâm. I really want to get rid of dark spots on the face. Mình rất là muốn xóa mờ các vết thâm trên mặt của mình. Melasma, nám. I'm really beginning to feel my age when I notice some melasma on the cheeks. Freckle, tàn nhang. She has blonde hair and freckles. Cô ấy có mái tóc vàng hoe và những vết tàn nhang. Mole, nốt ruồi. Sorry, but I can't stop laughing whenever I see her mole. Xin lỗi cơ mà mình không thể nhịn được cười mỗi khi thấy nốt ruồi của cô ấy. Birthmark, vết bớt. His mom tried to remove his birthmark on the arm but failed. Mẹ của bé đã cố xóa vết bớt trên cánh tay của bé mà không được. Thanks for watching. Subscribe Rita English for more videos.